చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. రెగ్యులర్ నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ బటన్ని ప్రెస్ చేయండి. rực sáng non nước muôn đời tỏa nắng từng ánh mắt lấp lánh từng mở đầu cho chiến dịch Điện Biên Phủ. Nhà nước dàn thẳng để leo dốc chiếm lĩnh thế trận, chỉ để ra trận cho cùng quyết định với cảnh phản động. Sự xuất hiện của ta tại hoàn cho định rất nhiều. Đã có bao người anh hy sinh trên công đem pháo vào trận Điện Biên, lấy thân chèn pháo, cứu pháo, cứu đồng đội. Bộ chỉ huy chiến dịch và đảng ủy cấp cao thống nhất chọn phương án đánh nhanh, thắng nhanh chỉ trong 3 ngày 2 đêm để hạn chế sự thất bật lâu dài không có lợi cho ta. Ngày 25 tháng 1 năm 1954, các đơn vị bộ đội ta ở vị trí tập kết sẵn sàng nổ súng 100% tác chiến đánh nhanh, thắng nhanh. Nhưng sau khi kiểm tra lại tình hình mặt trận thấy Pháp đang từng không quân vững chắc, bộ chỉ huy chiến dịch quyết định đúng đắn là giữ quyết tâm vì tập đoàn quyết định Điện Biên Phủ nhưng chuyển phương châm tác chiến sang chắc thắng thì đánh, không chắc thắng thì chưa đánh. 7 giờ ngày 13 tháng 3 năm 1954, chiến dịch Điện Biên Phủ mở màn. Thế trận ta sẵn sàng, đòn đánh bất ngờ vào khu vực Việt Nam, sân bay Mường Thanh, gây cho trận đỡ vì sự phát triển dễ dàng của quân đội ta. Quân đội ta bao vây thiết định từng mét để tiến hành phản quân. Máy bay phóng trời, quân Pháp hoang mang, tinh thần suy kiệt, cương bom trọng lực, đại nát, đạo bộ, lính không quân, máy bay đưa thực hiện thẳng vào. Quân ta tập trung hành trường. 18 giờ ngày 6 tháng 5 năm 1954, Hoa Kỳ của quân ta lần đầu bất ngờ xuất hiện. 45 phút sau, người các một mã đổ súng đội A1, ta xung phong tiến chiến đội A1, C2, cứ điểm 506. Trước sự tấn công như vũ bão của quân đội ta, quân Pháp cũng như ta, cứ điểm phòng thủ kiên cố Điện Biên Phủ bị phá tan. 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân ta đã làm chủ hoàn toàn căn cứ Điện Biên Phủ, bắt sống 16.200 tên, bắn rơi 62 chiếc máy bay địch, thu 28 pháo, 10 súng phun lửa, hàng trăm xe quân dụng, 20 tấn quân trang quân dụng. con đến trận Điện Biên chiến hào xuất kích, đuổi những năm ta tiến vào đột phá tim đào tiếng đánh vào đi mà đường thắng lợi và thắng lợi ôi ta tới đây quyết diệt cho hết quân thù. Chúng ta sống được sức ta lên mèo màu dồn lũ chúng ta xuống vực sâu. Ở đây chúng ta không quên quê hương cây ruộng đất thân yêu đang chờ đợi toàn quân đã đi là thắng. Hôm qua pháo nổ Điện Biên lá cờ quyết thắng, cầm trong tay ta tiến vào bùng phá nhắm lô cốt đánh vào. Khi mà đột phá cầu máu đã đổ ở đây ta nhắc câu máu đỏ ta tươi luôn cày. Căm thù lũ giặc quyết tâm ta vươn lên, nở máu chúng bay phải trả ngay. Ở đây chúng ta không quên bao anh em đồng chí hy sinh trong trận này, nguyện câu quyết tâm ta phải thắng.
trận điện biên chiến hào xuất kích đuổi hiểm làm ta tiến vào đột phá tiếng đao tiếng đánh vào đi mở đường thắng lợi 3 tháng đầu mồ hôi ta tới đây quyết diệt cho hết quân thù chúng ta dũng lưng sức ta lớn mạnh mau dồn lũ chúng nó xuống vực sâu ở đây chúng ta không quên quê hương kia ruộng đất thân yêu đang chờ đợi toàn quân đã đi là thắng hôm nay thắng trận đầu tiên sáng ngã xuống đôi niềm lòng ta cắm cờ đường mới chúng ta kéo vào qua nhọc nhằn gian khổ ta thấu tỏ lòng dân đã tới đây góp lực để thắng trận này tin về thắng trận Bác Hồ rất mừng vui đồng đua thắng tươi lại càng vui ngày nay chiến công vinh quang đem dâng lên tổ quốc thân yêu đang đợi chờ Điện Biên chúng ta sẽ toàn thắng ngày nay chiến công vinh quang đem dâng lên tổ quốc thân yêu đang đợi chờ Điện Biên chúng ta sẽ toàn thắng Điện Biên chúng ta sẽ toàn thắng